4 lý do thay đổi diễn viên đóng vai chính trong Sở Kiều truyện 2. Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân đã có thông tin tiết lộ rằng Sở Kiều truyện 2 sẽ có phần tiếp theo và dàn diễn viên sẽ có sự thay đổi lớn. Dưới đây là 4 lý do khiến chúng ta không mong chờ nó. Gần đây, có một tin tức lớn lan truyền trên mạng rằng bộ phim truyền hình rất được mong đợi, truyền thuyết Sở Kiều, dự kiến sẽ có phần tiếp theo. Tuy nhiên, điều đáng tiếc là dàn diễn viên của phần tiếp theo có thể sẽ có những thay đổi lớn, chắc chắn sẽ mang lại nhiều tiếc nuối cho đại đa số người hâm mộ bộ truyện. Phần đầu tiên của Sở Kiều truyện 2 có sự tham gia của nữ diễn viên trẻ nổi tiếng Triệu Lệ Dĩnh, người thể hiện hoàn hảo sự kiên trì và thông minh của Chu Treo bằng kỹ năng diễn xuất tuyệt vời của cô. Đồng thời, nam diễn viên điển trai Lâm Canh Tân cũng góp mặt diễn xuất tuyệt vời, châm ngòi cho cảnh quay đối diện Triệu Lệ Dĩnh. Trước khi cả hai đóng vai chính trong Sở Kiều truyện 2, họ đã tạo dựng được tên tuổi trong làng giải trí với khả năng diễn xuất vượt trội và ngoại hình đẹp. Họ đã trở thành những ngôi sao hạng nhất. Họ đã tích lũy được danh tiếng và sự nổi tiếng nhất định trong làng giải trí và là những diễn viên quyền lực trong mắt khán giả. Tuy nhiên, theo báo cáo, so với phần 1, dàn diễn viên của phần 2 tương đối kém hơn, có thể nói là phiên bản cấp thấp. Dù vậy, khán giả vẫn rất mong chờ nó. Nhân vật nữ chính đóng vai Chu Treo được tiết lộ là Hwang Yang Tianson. Cô từng là một ngôi sao nhí nổi tiếng và đóng vai Chu Treo khi còn nhỏ trong vở kịch, làm dấy lên những cuộc thảo luận và mong đợi sôi nổi trong khán giả. Cô đã trưởng thành hơn rất nhiều và không còn là cô gái trẻ như xưa nữa. Cô có vẻ ngoài trong sáng, dễ chịu, khí chất tự nhiên, hoàn toàn có khả năng điều khiển hình tượng Sở Kiều và thể hiện nét quyến rũ riêng của nhân vật. Tuy nhiên, một số cư dân mạng tỏ ra nghi ngờ về điều này, cho rằng khuôn mặt của Hwang Yang Tianson tuy trong sáng và dễ chịu nhưng lại thiếu ba chiều, khiến hình ảnh của cô trông hơi phẳng. Khuôn mặt tuy không có gì nổi bật nhưng lại mang nét đẹp trẻ con độc đáo, giống như một đứa trẻ chưa trưởng thành, toát ra khí chất tuổi trẻ. Ưu điểm của cô là còn trẻ, đường nét trên khuôn mặt mịn màng, phẳng lì, làn da mịn màng và thanh tú, tràn đầy sức sống và sức sống. Tuy kỹ năng diễn xuất rất xuất sắc nhưng khuôn mặt lại thiếu ba chiều khiến cô trông hơi tự ti trước ống kính. So với Triệu Lệ Dĩnh, hình ảnh của cô trước ống kính chưa đủ rõ ràng và hơi thiếu ấn tượng. Tuy nhiên, Hwang Yang Tianson vẫn đang trong giai đoạn đầu ra mắt và số lượng tác phẩm của cô vẫn chưa dồi dào. Khán giả chỉ có thể đánh giá cao sự quyến rũ trong kỹ năng diễn xuất của cô qua một số clip hậu trường tuyệt vời và mong chờ những màn trình diễn xuất sắc hơn nữa của cô trong tương lai. Nhiều khán giả không đánh giá cao khả năng diễn xuất của cô, cho rằng diễn xuất của cô ở mức tầm thường, thậm chí còn mang chất AI máy móc hay người máy, thiếu chân thực và có chiều sâu. Triệu Lệ Dĩnh tiếp tục nhìn chằm chằm, cố gắng thể hiện hình ảnh ngây thơ của Sở Kiều, nhưng cách diễn xuất này khiến người ta nghi ngờ liệu cô có thực sự diễn giải được tính cách đa dạng và phức tạp của nhân vật hay không. Nam chính trong phần tiếp theo của Sở Kiều có thể sẽ thay đổi vai diễn, và có thông tin cho rằng Ngô Quân Đình dự kiến sẽ đóng vai chính. Anh ấy trông giống hệt phiên bản trẻ hơn của Lâm Canh Tân. Nếu anh ấy thực sự đảm nhận vai trò này, tôi tin rằng khán giả sẽ không cảm thấy khó chịu với sự thay đổi vai diễn mà sẽ hào hứng hơn với điều đó. Tuy nhiên, một số cư dân mạng bày tỏ sự không đồng tình với thông tin về phần tiếp theo của truyền thuyết Sở Kiều. Có một số nguyên nhân chính. Thứ nhất, khó tập hợp dàn diễn viên gốc, lo lắng diễn viên mới sẽ khó tham gia vở kịch. Thứ hai, phần tiếp theo có thể không vượt qua được phần trước và mất đi phần gốc, quyến rũ. Là phần tiếp theo, Trinh Yêu Niên 2 đã đầu tư rất nhiều nguồn lực để phấn đấu hoàn thiện, nhưng sau khi phát sóng vẫn nhận được nhiều lời phàn nàn từ nhiều khán giả, đồng thời một số cốt truyện và diễn xuất nhân vật không đạt được kỳ vọng. Dù đội ngũ sản xuất đã làm việc chăm chỉ nhưng phản hồi của khán giả vẫn rất gay gắt. Vì vậy, một khi Sở Kiều truyền thuyết quyết định ra mắt phần tiếp theo, chắc chắn sẽ phải đối mặt và gánh chịu rủi ro về kỳ vọng tiềm ẩn của khán giả cũng như tính liên tục của cốt truyện.
đây chắc chắn sẽ là một thách thức rất lớn đối với đội ngũ sản xuất. Tuy nhiên, bộ phim quyết định tiếp tục sử dụng IP của truyền thuyết Sở Kiều, có vẻ thiếu đổi mới và dễ làm khán giả nghi ngờ về việc bán thịt cừu cho chó, khiến nhiều khán giả vốn kỳ vọng vào những ý tưởng mới cảm thấy chán ghét. Thời gian trôi nhanh, đã khá lâu kể từ khi truyền thuyết Sở Kiều được phát sóng, sức ảnh hưởng của bộ phim này vẫn không hề suy giảm. Đến nay nó vẫn được nhiều khán giả nhắc đến và gợi nhớ lại những khoảnh khắc tuyệt vời trong đó. Mặc dù tác phẩm này đã được tạo ra cách đây 7 năm nhưng sức ảnh hưởng của nó đã dần suy yếu và độ nổi tiếng của nó khó duy trì. Rõ ràng chỉ dựa vào sự hoài niệm để thu hút khán giả là chưa đủ mà cần có nhiều yếu tố đổi mới hơn để thu hút khán giả hiện đại. Mặc dù Walking with the Phoenix do dàn diễn viên gốc của Sở Kiều truyện 2 tạo ra rất được mong đợi nhưng mức độ nổi tiếng của nó ở mức tầm thường và khó tái hiện được ánh hào quang như năm đó. Phiên bản mới Sở Kiều càng khó thu hút sự chú ý của khán giả hơn vì nam nữ chính đều thiếu sức hút. Trong những năm gần đây, theo thời gian, nhiều bộ phim truyền hình dài tập khác nhau đã ra đời, trong đó có nhiều bộ phim đồng nhất. Các chủ đề như công chúa gián điệp và cuộc phản công của vợ lẽ rất phổ biến và khán giả thường có cảm giác déjà vu khi xem. Vì vậy, để tiếp tục thu hút khán giả và tránh mệt mỏi về mặt thẩm mỹ, các tác phẩm đầy màu sắc với nhiều phong cách khác nhau đã xuất hiện trên thị trường, bao gồm nhiều chủ đề và lĩnh vực khác nhau, đồng thời đáp ứng sở thích và nhu cầu của nhiều đối tượng khán giả khác nhau. Với sự phát triển mạnh mẽ của ngành điện ảnh và truyền hình, khán giả ngày càng có nhiều tác phẩm để lựa chọn, không chỉ bao gồm thể loại truyền thống mà còn cả những chủ đề mới lạ, khiến thị trường phim ảnh và truyền hình tiếp tục mở rộng và đi sâu theo chiều ngang. Trong những năm gần đây, phim truyền hình giả tưởng đặc biệt và phim truyền hình sáng tạo thường xuyên trở thành hit trên màn ảnh. Trong khi đó, chủ đề điệp viên và công chúa truyền thống đã dần mất đi sự mới lạ trong lòng khán giả và sự chấp nhận của thị trường cũng giảm sút đáng kể. Sở Kiều truyện 2 có thể trở thành hit nhờ cốt truyện tuyệt vời, tạo hình nhân vật 3 chiều và dàn diễn viên xuất sắc. Tác phẩm đi sâu vào tâm hồn các nhân vật và thể hiện những vướng mắc phức tạp của con người, khiến khán giả đắm chìm trong đó và không thể tự giải thoát. Tuy nhiên, mặc dù Sở Kiều truyện 2 đã từng nổi tiếng nhưng vẫn chưa biết liệu phần tiếp theo có thể tiếp tục vinh quang hay không. Thị trường không thể đoán trước được phần tiếp theo có thể trở thành hắc mã hay không còn tùy thuộc vào việc nó có thể vượt qua phần trước và thu hút được sự chú ý của khán giả hay không.